Xin chào mọi người, hôm nay mình có dịp đi xuống Trà Vinh để mua một cái món quà này. Nói tóm lại thì 7 tháng nay ở nhà cũng ngoan lắm, cho nên tự mình thưởng mình. Đồ sao vườn nhà này kiển quá trời kiển luôn mọi người, coi kìa, mai quá trời mai luôn, rồi mấy cây mai cũng đẹp lắm. Trời, còn có thêm một cái căn nhà lá nữa kìa mọi người. Ủa, nhà này là nhớ lại tuổi thơ hồi xưa đó nha. Mấy thằng đại gia mà dư tiền để chủ đích đó, thì họ sống du thuyền. Còn tụi tôi dân miền Tây không có biết du thuyền là gì đâu, chỉ có biết xuồng ba lá với ghe 14 tấn, 20 tấn chở lúa, chở dừa khô thôi. Hôm nay mình xuống đây để đem chiếc ghe này về làm trở thành chiếc ghe du thuyền. Giàu người ta chơi du thuyền, còn mình nghèo thì mình chơi ghe du thuyền hả mọi người. Cho luôn cái đâu có đẩy chi? Ghe này ghe lớn, đang đẩy ghe nhỏ nè, này cũng ghe lớn nha. Chứ em mà cái kia ghe nhỏ làm cho luôn á. Khỏi chơi, làm cái gì cũng hết đó. Giờ là đưa con rể mới thuyền của miền Tây về nhà mới nha mọi người. Giờ nhờ anh Tám cũng chú của cháu ở bên cha nó đưa ra ngoài sông Cái lớn. Chiếc này là mốt về làm lại cũng đẹp lắm nha mọi người, chuẩn bị đi ha. Khi nào mình làm xong cái là mình cho biết, cho chụp hình lên này nọ cho mọi người nhìn thấy nha. Đang rung lại để cháu nó nhảy xuống rồi, gỡ gác chân vịt kìa. Lâu quá trời không Lâu quá đậu không có chạy. đâm vàng xề muốn ấy dài gan chút. Đúng rồi, dài hơn chút nữa ngon. Xong tôi làm cái toilet mà đó. Vô xẻo rồi nó khó. Làm cây này bự lên cao lên, đưa cái này lên cỡ này đứng. Đúng rồi, đứng khỏi đúng rồi, đúng rồi. Ok. Sau một buổi lặn gỡ chân vịt rồi cho ống hơi nước thông ra, đầu giờ là lên đường. One left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. That's right. Baby, I was born to fight.
lonely road. I try to find my way but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios. When you know them all for like forever, now you're just a ghost. Ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up on the phone rings, too busy recording. Industry ignores me, but I keep on going. Cause I know you got my back, I got you too. No matter what the situation, we gon' make it through. I'm a fighter, not a quitter. They can say that I'm a sinner, cause they love to hate the winner, but I'm never gonna give up. The last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. Baby, I was born to fight. Baby, I was born to fight. Ba còn ngon nữa không? Hôm nay xuống thăm dò ghe của mình tới đâu rồi? Ghe đu thuyền tới đâu rồi? Mấy anh em đang cố gắng làm để có ghe kịp Tết đi chơi vòng vòng. Giờ đang lót dán ở đây. Đang chuẩn bị tính thay luôn cái máy, còn sẵn dưới này thay cái máy luôn. Cái này lên chơi thoải mái luôn nha mọi người. Đi là thoải mái, lên chơi là thoải mái luôn. 30-40 người cũng được nữa. Hơn cái là ghe đậu làm ở đây có chạy cưa của chú Tám, của đứa cháu của mình. Cho nên cây cối là đầy đủ hết, làm cắt cưa cắt ở đây hết, cái là đem qua lộ cái xuống đây, cái là gáp vô này nọ thôi, rất là dễ dãi. Chứ còn mà mình đem về trên nhà mình á, rồi làm này nọ nó cũng khó khăn lắm. Rồi cũng may có mấy chú bác của đứa cháu cũng là dân đi ghe, rồi dân làm ghe, cho nên họ xuống phụ giúp đỡ, góp sức vô làm cái ghe này cho xong. Chứ mà kêu thợ làm này nọ thì cũng mệt lắm. Mệt thì không phải mệt gì, biết mệt gì không? Mệt tiền túi. Anh em đang làm ghe, hôm nay mình xuống coi tới đâu rồi. Chuẩn bị thêm vài bữa nữa là máy móc rồi là xong xuôi hết. Đét nha, chắc à. Kia nhìn thấy vậy cũng rộng rãi lắm mà. Khu này là cho anh em ngồi ăn nhậu rồi chơi. Ngồi ăn nhậu chơi câu cá, hay là muốn karaoke, muốn làm gì làm. Cái con đó cái deck cái đó, cái còn cái deck ở trên nữa, để cho mấy em nào thích lên trển mặc đồ bikini á, phơi nắng này nó lên đó nằm. Mình thấy vậy chứ nó cũng dài lắm nha mọi người. Gần 13 mét đó, gần 13 mét dài. Mấy ông anh giờ đang vô dầu, đóng gỗ, đóng cabin rồi hết rồi. Giờ chuẩn bị đang dọn dẹp quét rồi vô dầu. Còn cái khúc ở dưới này thì mình sẽ sơn màu xám, đi niền đỏ sơn màu xám.
Còn ở trong thì mình sẽ sơn màu xám luôn, hay là quét dầu đen, rồi xong xuôi rồi chơi cái thảm cỏ nhân tạo lên, để thảm cỏ trên cái mui luôn, cái mui, cái mui đó chơi thảm cỏ hết. Chiều chiều ra xong lên cái mui trên đó ngồi câu cá cũng vui lắm á. Ghe này là để là ghe đi chơi, cho nên mình cũng có làm cái phòng vệ sinh ngay đó cho đó, này đó, cho nó lịch sự chút, chứ mà không có phòng vệ sinh này nọ nhiều lúc có đàn bà phụ nữ lên nhìn cũng kỳ lắm. Mấy cái gỗ là mình chơi bằng gỗ sao cho nó chắc lượng. Cái kia mua thì không có bao nhiêu tiền hết đó, nhưng mà mấy dụng cụ làm cho ghe cho nó đúng đắn đâu ra đó nó sinh đẻ ra nhiều quá, nói chứ cũng ngán lắm, nhưng mà cái hứng thú, cái vui thì cố gắng làm cho nó đâu ra đó nó đẹp đẽ, chứ đi ghe chơi mà nhìn nó đơn sơ quá thì cũng không có hứng thú. Ghe mà đơn giản mà không có nhìn vừa tầm mắt hứng thú, kêu đi này đi nọ cũng làm biếng lắm. Tại vì đi ghe nó không giống như đi xe đâu, nó rất là chậm. Đi xe thì có thể đi từ chỗ này chỗ kia tiếng 2 tiếng, ví dụ từ Vũng Liêm quê mình mà đi xuống Cà Mau thì lái xe Honda là xe hơi cỡ 5-6 tiếng thôi, 4 tiếng thôi đó. Nhưng mà đi ghe thì cỡ cả gần 1 ngày rưỡi 2 ngày, nhanh nó thì 1 ngày, cho nên mình muốn làm chiếc ghe sao mà nó mình lên ghe mình hứng thú, mà lái đường xa mình cũng không có chán, mà mình không có nghĩ tới cái thời gian, cái lái tàn đó, mà nó cũng vui. Chứ còn mà ghe mà đơn sơ quá, không có này nọ, không có cái thẩm đẹp của nó thì đi ghe chán lắm mọi người, đó mình nói thật. Có nhiều người cũng nghĩ là mình không riêng thời buổi này mà còn đi làm mấy ghe gỗ này, sao không mua chiếc ghe bằng sắt này nọ, làm cái ghe bằng sắt rồi nọ đi cho nó dễ dãi mà nó ấy hơn, nó thời buổi hơn. Mình đóng chiếc ghe, làm chiếc ghe này là cũng có cái mục đích của mình là tưởng nhớ lại ngày xưa mẹ mình chèo xuồng đi từ Vũng Liêm mà xuống Trà Vinh để được lên chiếc ghe giống y vậy luôn, đi vượt biên. Lúc mình mới có 11 tuổi thôi thì chiếc ghe nó cũng thật sự nó cũng giống y hệt về luôn mọi người. Mình còn nhớ dai lắm. Tại khái thì không có cái cabin ở trên, cái mui ở trên như ở sau, nhưng mà toàn ghe thì giống nhau hết. Có cái là ghe hồi xưa mình đi thì cái mui ở phía trước này nó kéo dài ra tới phía trước luôn. Ghe này thì mình tính đặt tên của mẹ mình hay là người cậu thứ ba của mình, tức là cậu Ba Chì, để mang ơn cái công lao của hai người. Cậu ba của mình thì không có được may mắn như mình, đã bị tụi hải tặc Thái Lan giết chết ở ngoài biển, cho nên ghe này một đó là mình đặt tên của người mẹ mình, hai đó là tên của người cậu mình. Chưa biết hay là có thể là đặt tên cả hai luôn,
để mang ơn của hai người, cái khổ, cái gian lao của hai người mà mình có được cái ngày hôm nay. Có nhiều anh em khi nghe mình làm chiếc ghe thì họ nói đùa vẫn chơi là bộ tính đi vượt biên lần thứ hai sao nữa mà đóng ghe. Thì mình mới trả lời là Việt Nam dạo này sống sướng thấy mồ luôn, ngu sao mà đi vượt biên, đúng không mọi người? Hôm nay là đi lấy ghe về chảnh, ghe thì coi như 80% hoàn tất rồi. Về nhà anh em rồi lấy ghe về rồi, xong xuôi lái dùng gì về chảnh luôn, đi theo mình cũng đi theo chơi luôn. Ghe là 80% xong, còn 20% thì đem về trên nhà làm. Dây là cọp rồi ngon không? Ngon anh em hả? Mày nó gấp áo xuống chưa? Rồi mở dây. Chuẩn bị đưa em về nhà nha mọi người. Giờ đang ra gạch. Gạch này hôm bữa vô cũng khó khăn lắm á. Lục bình nhiều quá. Ồ, cái chỗ đó nhỏ xíu hả? Qua được không trời? Kia, mấy bể dừa nước này vô ra dướng hoài trời. Ôi, nãy giờ xui xẻo quá. Quay pipeline để quay đưa ghe đi về nhà. Đang chạy sao, bay sao mà mất đường sống. Máy bay rớt rồi mất tiêu, giờ đang đi tìm mọi người. Đi tìm rồi xong xuôi, nãy ra cống thì xui quá, cống cũng đóng cửa cho nên hôm nay không có đem ghe về nhà được. Phải chờ sáng mai cống mở mới qua cống mới đi về nhà được. Xui quá xui luôn rồi. Giờ tìm đâu cũng máy bay mà giờ tìm dưới nước là xong luôn rồi. Ơi, phê quá mọi người. Hôm qua ba rớt một chiếc máy bay rồi lo đi tìm chiếc máy bay Plakem một vòng rồi trở về ra cống, cho nên hôm qua ghé nhà anh ba đậu ghe ở đây, rồi hôm nay ở trên Vũng Liêm chạy xuống để tranh thủ đi ra cái cống cho nó kịp, chứ không thôi mà không ra cống kịp nữa chắc nó đóng cống lại cái lần nữa cái là ở dưới Trà Vinh luôn quá. Nghi quá, tại cái nước sao tự nhiên sao mà nó đứng yên chỗ đó. Thường nước mà đứng yên chỗ cái này là cống nó chặn lại để người ta xài nước mặn đó. Nhưng mà hy vọng tranh thủ ra ngoài coi giá trời, về tới nhà còn bị thêm một cái cống ở trên Vũng Liêm nữa, cũng hy vọng đi, không thôi là xong luôn á. Chết sao mà ghe lên ga một giọt như vậy, chết rồi. Nam ơi, làm phiền anh lặn xuống xem coi cái chân vịt còn không vậy, hay là hàng nào trộm hồi đêm hôm qua rồi. Nếu mà không phải chân vịt hộp số rồi, cứ lên ga mà không giọt là chết rồi.
Kiểu này là một là hộp số, hai là phiên dịch rồi. Hôm nay là ngày thứ ba nha mọi người. Ngày thứ ba mình sẽ cố gắng đưa ghe này về trên nhà, trên Vũng Liêm. 2 ngày trước là bị thất bại. Ngày đầu tiên thì bị rớt chiếc máy bay Blackcam, rồi phải quanh lại đi tìm, rồi lúc mà cá cống thì bị trở về, cho nên không có đi được. Hôm qua thì bị vừa đề máy ghe này nọ xong xuôi cái hộp số nó bị trục trặc chút xíu, cho nên mình phải sửa ghe, sửa cái hộp số hết một buổi. Rồi lúc chạy ra cống thì nó lại đóng cửa tiếp nữa, cho nên hôm nay bất cứ một đi gì mình phải đem chiếc ghe này về trên nhà lại. Đó. Còn nếu mà đem không được nữa, 3 ngày liền mình đi đem ghe về trên nhà không được đó, là coi như cái ghe này nó không có duyên với mình, thì thôi chắc mình đốt nó luôn đây luôn cho rồi. Tại nó không có duyên mọi người, có duyên thì thôi đốt nó luôn cho rồi đi. 2 ngày trời tốn hết đâu 37 triệu. Nhỏ cái Blackcam của mình là hết 30 triệu rồi. Đó, rồi sửa cái hộp số lại cũng hết 1 triệu nữa. Rồi hôm qua đó, tại Khôn đó, đây nè, tại Khôn nhảy xuống cái mui. Tại Khôn nhảy xuống cái mui mang cái mắt kiến nhảy sao nó rớt cái tủng xuống dưới nước luôn, rồi thêm 6 triệu nữa. 2 ngày trời là mất hết 37 triệu, cho nên hôm nay là cái gì mình cũng phải đi về trên, đưa ghe về tới nhà luôn. Còn không được nữa thôi đốt ghe ở đây luôn cho rồi đi. Đó, giờ là mình ra ngoài cống đang ngồi chờ. Đó, ra sớm chút xíu, ngồi chờ thêm cả tiếng nữa nó mở cống là đi. Ở đây là lần đầu tiên mình cũng đi qua cái cống này, lần đầu tiên lấy ghe qua cho nên cũng hơi sợ một chút, nhưng mà ông anh nói thì không sao đâu. Một chuyện gì cũng chiếc chạy tàn thì không sao đâu. Ra khỏi cống này rồi chạy có chừng tiếng mấy nữa về tới nhà rồi. Ra cống đó thì ra cầu Cổ Chiên, sông Cổ Chiên chứ quên, sông Cổ Chiên đó, rồi chạy về nhà cỡ 1 tiếng rưỡi 2 tiếng là cùng rồi. Giờ bà con ghe người ta đang ngồi chờ để qua cống, chờ mở cống để đi qua. Ở đây là sông nước miền Tây nè mọi người. Ghe nè, chờ kìa, bút chỉ luôn, xà lan, ghe dừa, ghe cát, ghe lúa, đủ thứ hết. Đâu? Đây dưới nhà này dưới đây này cái con thêm cái con này xéo xéo làm luôn. cái chịu là cho nó Là hết luôn không? không là giờ Chút bắn nó luôn. cái này cái mình chịu lại á, bảo vệ con trên nó không ấy, nó không được thịt. Chút bắn nó lại. Sắp giờ cũng còn tiếng nữa mới ra mới cống mới mở. Thôi lên ngồi chơi, đem ghe này về ăn làm cho xong cái. Ngồi trên thềm dựa vô cây, ngồi trên đây ngồi dưới đủ chỗ dựa hết trơn rồi. Bởi đi ghe bạn đòi với tôi rồi. Với cái áo đen á, đồ áo đen là vậy đi với màu bạn đòi mới rồi đây. Rồi làm thuyền trưởng nha bà con. Ôi, cống chuẩn bị mở bà con, ghe đồ chuẩn bị tranh thủ đua nhau đi qua. Đó, sắp hàng lên hết. Mình thì chưa có kinh nghiệm nhiều cho nên thôi mình
Chờ đi sau cuối cùng đi, gần cuối đi cho nó an toàn chút. Tàu sắt ra con chuẩn bị nó thi đua nha. Đứng nó chờ hết rồi đó. Về tới giờ rồi dữ lắm tàu. Cái này mà hôm bữa không có mắt la keo nó bay lên, bay sát tôi quay nó mới đã. Giờ mắt la keo rồi cho nên giờ chỉ có quay được vậy thôi à. Gà cày đâu dám nhúc nhích đâu. Cày này gà chứ nó chưa dám chen đâu. Để cho mấy xà lan qua trước hả? Giờ nó không dám chen. Ồ, chen vô xà lan quất cái là banh liền hả? Banh rồi kìa không? Đến giờ hỏi có điện cái nó đứng ngay hồng rồi đó. Vậy mới kịp bên kia cũng chuẩn bị nữa, mà bên kia chờ bên đây qua hút rồi nó mới tới rồi mà nó biết trước vô không được. Ở trên đây nó nợ xuống trước. Đó là lần đầu tiên mọi người, lần đầu tiên tự mình lái luôn nha mọi người. Qua cái cống còn ghe sắp hàng kìa, tàu sắp hàng kìa. Sắp hàng dài xuống dưới đó luôn. Ghe rồi. Mở hai cửa mẹ rồi, mở hai cửa kìa, đây mở cửa. Mở hai cửa. Ok. Đó, chuẩn bị ghe thi đua cho nó qua kìa. Thôi vậy thôi mình cũng bắt đầu dọn đi. Có gì mà sống luôn, người ta coi nó dí nhau nó chạy, sống quá thì sống luôn, kiểu này rồi không biết qua nổi đâu nó chạy. Rồi ghe vô đua nhau nó vô kìa. Sống mà lắc lơ luôn, nghe luôn. Ê, cái kia đụng cái đâu vậy? Để vô. Nghe quá. Thôi, ghe này coi mà bà con. Ồ, nó chở hàng vậy, nó chở ca đất gì đó. Chìm chiếc ghe luôn, chiếc xà lan luôn kìa. Nghe hồn không? Chỉ có Việt Nam thôi. Pardon me, why don't you come over here? I need to ask you something quickly, my dear. Why do you always settle for something less? You know that, baby, you deserve the best. Yeah, yeah. Go take a look up in the mirror. You gotta see a little clearer. Who's that woman looking right back? She's a beauty queen, bad. You ain't nobody's number two. These men, they should be fighting over you. No second guessing what I'm saying. Baby, you can take this to the bank and make it sweet. It's time to listen to yourself right now. Make it sweet. Don't even listen to these guys right now. Make it sweet. This treasure buried deep inside right now. Make it sweet. So go and see what you can find right now. Don't you know you're not just some other girl? There's no one like you anywhere in the world. You have a strength like nothing I've ever seen. You're like a woman ripped right out of my dreams. Yeah, yeah. Go take a look up in the mirror. You gotta see a little clearer. Who's that woman looking right back? She's a beauty queen, bad. You ain't nobody. Về tới Vũng Liêm. Bây giờ bị kẹt cái cống của Vũng Liêm nữa, cho nên giờ phải đậu xe, đậu ghe ở gần cống rồi chờ mở cống Vũng Liêm này mới vô nhà được. Không biết chừng nào nó mới mở đây nữa.
Tại vì hình như là cống này đóng cũng đâu 2-3 ngày rồi. Hy vọng chiều nay chiều nó mở cống cái vô nhà được, không thôi là xong luôn. Nó ngồi chờ thêm mấy ngày nữa nhưng mà cũng không sao. Cái gì? Sáng ngày mai mới mở hả? Chết mẹ. Thôi nhưng mà về tới đây rồi cũng hơi khỏe chút. Ồ, biết vậy hôm qua không chạy đâu có bao lâu đâu, ở trong cổng ra tới đây chạy này 2 tiếng mấy đấy. Biết vậy hôm qua đi biết vậy chờ ngày mai mình đi luôn cho rồi. Không, mình đi ra cũng không kịp. Đi ra cũng không kịp, vô về đây không kịp, đúng rồi. Ra cống Trà Vinh thì về tới đây thì không kịp, đúng rồi. Thôi tối nay chắc ngủ trên ghe anh đêm nữa rồi quá. Người sao khổ không? Đi ghe cũng khổ lắm á, phải chờ 4 giờ sáng để đi qua cái cống. Giờ ghe đang thi đua nhau qua cống. Cống này còn có 2 cây số nữa mình về đến nhà rồi đó. Mà ngồi ngoài này chờ đã 3 ngày trời đó. Hôm nay ngày thứ 4 luôn á. Khổ ơi là khổ luôn. Bà con chuẩn bị chờ mấy ngày trời ở ngoài này rồi. Giờ ai cũng muốn tranh thủ vô sớm hết trơn á. Đi luôn kìa, nó phóng rồi bà phút trước rồi. Cho nó qua không đi Tám ơi. Công độ cho nó qua mẹ không đi. Thôi mà mình cũng phải qua thôi à. Ổ này vô 2 ghe được mà. Cống này ra vô dễ quá hả? Cái gọng tự gọng luôn, 2 ghe vô được nữa. Đây, sau 7 ngày trằn trăng với con ghệ này mới đem nó về được đậu sát bên nhà. Bây giờ cũng mấy ngày trước mình đậu ngoài cống Vũng Liêm á, thì cũng có sơn chút đỉnh hết rồi. Giờ lên sơn thêm chút ẩn sau này nọ nữa cho nó đậu ra đó. Mệt chứ con ghệ này luôn á. Nhưng mà thôi về tới nhà rồi là cũng mừng. Bây giờ tu bổ nó xong cái là mình đi chơi thôi. Có gì clip này mình ngưng tại đây ha. Rồi có gì clip sau khi mình đi chơi này nọ mình sẽ làm cái clip sau rồi đăng lên cho mấy bạn xem nha. Bye bye.